Hello, bữa nay là 31 tháng 12, bữa nay nuôi riêng, mới bữa nay mua nè, đó, mua cua chài la, là cua tôm đỏ, là dưa leo, là lôn họ ăn. Ăn cho biết nuôi riêng người ta. Bây giờ quay gần gần để cho dễ thấy. Con keo nó hát á. Nặng cho đâu? Chị hát á. Ăn đi, đây là tôm đỏ nè, thấy chưa? Tôm đỏ. Cái kèo cho nó không có dập bao nhiêu tiền, không có bao nhiêu thịt mới ha. Đùa. Nếu rằng người ta gọi là một con tôm hùm nhỏ vậy. Chấm dùng tiêu. Mà xích vô. Mà xích vô chút. Em đố không thảm. Rồi. Để nó được mày cái xích vô của người của mày thôi. Không được mà. Rồi cái bọc của đây là cái gì nổi cái này. Thấy không? Đã bỏ lâu rồi uống bia, bây giờ uống bia lại. Tại vì bữa nay nuôi dê mới uống chai cho vui. Vô cho hết năm 2018. Bia má đâu vô má. Vô má. Uống đi. Vô cho cùng ly cho vô. Vô. Cũng mà trào lên chưa? You're drinking the same thing. Hả? You're drinking the same thing. I'm drinking beer. Nè con uống sweet tea nè, sweet tea ở đây nè. The sweet tea over here. Nó nói uống đừng có uống nhiều quá mất công say. Ai? Con keo. Ôi, mẹ nó mới húp có mấy miếng mà nó nói đừng uống nhiều quá mất công say. Mới lo gì nữa. Ơn cho chị hai con. Có chút ngò nè, lấy ngò ăn. Nó cũng ngò. Dưa leo dài cũng ngon, mà không ngon bằng cái dưa leo ngắn của mình nữa ha. Nó hơi đắng đắng. Đắng đâu? Hay do con ăn ngò. Ủa có đắng không? Cái này là con cua đỏ vàng, thấy chưa? Thấy chưa? Thấy không? Cua này á có thịt không ở trong. Má ăn này má. Nè. Đấy luôn. Ăn đi. Hết sáo làm chi? Sáo rồi. Hết sáo là lỗ á. Hết sáo là lỗ á. Nè cái này nè. Ngọt chứ. Đòn tôm mà. Còn không có bỏ cái gì vô á. Cái luộc không á. Ngọt á. Cái này là lúc là nó mình lúc nó cũng có thịt. Mình lấy cái này mình rễ đó.
hỏi lắm mà vô nữa. Nó còn ăn á má, còn ăn. Cháu nó còn ăn. Ăn miếng hồi nãy giờ. Nó thay rồi nè, không biết nữa hả? Thay rồi, thấy không? Để cho bao nhiêu thịt nè, thấy không? Trồng cái cây, trồng cái nữa. Có ăn ở. À, còn hả? Ừ. Là có bia á. Cái này mua có một thùng mà được 4 kẹp này à, 4 kẹp này à. Đấy, nó ít hơn trong cái thùng mà 45 đồng đó mình mua. Cái thùng mà 45 đồng nó nhiều hơn đó ha. Ừ. À, lấy cái này nè. Cái này nhỏ nè. Cái này thùng nhỏ. Bữa nào có tiền á mua cái thùng lớn á, mua cái thùng lớn ăn á. Còn có đi hỏi mấy lần luôn á mà cái thùng lớn thì người ta mua hết à. Người ta đặt trên mạng á, người ta mua á. Ừ. Còn cái chỗ mà cái thằng xem mà nó ở cái bên cái tiệm mà mình hay vô chợ lớn á, nó bán hôm qua nó bán nguyên thùng 190 đồng. Mà con không biết bao nhiêu càng thôi, không dám mua, thấy không? Chắc có nhiều á, 7-8 càng á. Trăm mấy đồng mà cái khoảng 10 pound á, 10 pound á, mới ha. Bữa nào mua con cái ăn thử cho biết thử. Ăn không một, ăn đi. Ăn. Đòi tiền bà nào cũng không trả đâu. Ừ. Nó ngọt như thế này á. Ừ. Muốn ăn cuốn. Ừ. Thôi, quay video đó được rồi. Bye bye. Chúc con Happy New Year vui vẻ năm 2018 bước qua năm 2019. Bye bye. Nói bye bye không? Bye bye. Bye bye, tao uống bia. Rồi.